Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Vương Đông đã hoàn thành xuất sắc bài thi của mình nhưng điểm số hắn nhận được không được như kỳ vọng. Đến lượt đối Hoa Bân, đối thủ của gã là một con phong hổ. Trong cuộc chiến lưỡng hổ phân tranh, hắn đã thể hiện ra sức mạnh của chiến hồn sư hệ cường công. Sau một hồi đấu qua đá lại, lúc này hồn hoàn thứ hai tỏa sáng, đối Hoa Bân phóng thích ra một kích bạch hổ liệt quang 3 nhằm chuẩn xác vào nơi chí mạng của phong hổ. Ngừng tay! Đúng lúc này, cung trưởng long hét lên, thắng bại đã rõ, nhưng đối Hoa Bân đã bị hơi máu làm mở mắt, hắn đã coi phong hổ thành Hoắc Vũ Hạo. Gã bỏ ngoài tai lời cảnh cáo của thú vương, dùng sức ngửa người ra phía sau rồi tung chân đá vào bụng đối thủ. Sau đó, hai tay hắn kéo mạnh sang hai bên, xé toang thân thể phong hổ. Khỏi phải nói, lúc này cung lão tức giận đến mức nào, muốn bắt được một hồn thú ngàn năm rồi thuần dưỡng để làm đối thủ cho các đệ tử thi sát hạch phải mất một thời gian dài và tốn rất nhiều công sức. Hiển nhiên lần này hắn đã gây ra tổn thất lớn cho học viện. Tuy vậy, đối Hoa Bân dựa vào thân phận thiếu gia phủ bạch hổ công tước của mình mà có vẻ không sợ cung trưởng long, hắn thản nhiên nói: hồn sư khi chiến đấu với hồn thú thì không được xem thường đối thủ, không phải ngươi sống thì ta vong, tình thế lúc đó rất nguy hiểm nên đệ tử không dám dừng lại. Hơn nữa, ta không muốn phạm phải sai lầm như Vương Đông để hồn thú có 3 phần cơ hội phản công rồi không được điểm tối đa. Về phần tổn thất thì đệ tử sẵn sàng bồi thường. Ngôn Tiểu Chiết nhíu mày, tên tiểu tử này tuy thực lực mạnh mẽ nhưng tâm tính lại quá hung ác, tính cách của gã lại kiêu ngạo bất tuân, sau này thực lực của hắn mạnh lên sẽ càng khó khống chế. Ông trầm ngâm một lúc rồi tuyên bố, trong vòng 10 ngày nếu không đền bù thì sẽ bị tước đi tư cách đệ tử hạch tâm. Ồn ào này qua đi, lượt thi kế tiếp chính là của Hoắc Vũ Hạo. Lần này hắn bị cấm sử dụng kỹ năng mô phỏng, tránh gây gián đoạn phần thi như lần trước. Tuy nhiên, Vũ Hạo vẫn lựa chọn hồn thú ngàn năm. Khoảnh khắc lồng sắt mở ra, một con hỏa diễm sư vương đã liền lao thẳng về phía người hắn. Hồn thú lúc này mạnh hơn thị huyết ma hùng mà Vương Đông gặp phải ở trận đầu tiên, thậm chí nó còn mạnh hơn cả phong hổ. Lúc này, đối Hoa Bân đã an tâm, hắn không tin kỳ tích sẽ tiếp tục xuất hiện, chắc chắn Hoắc Vũ Hạo sẽ không đỡ nổi dù chỉ một đòn của đối phương. Thế nhưng, ngay khi hỏa diễm sư vương chỉ cách người Hoắc Vũ Hạo tầm 10 thước thì từ người hắn, xương trắng dần tỏa ra, sau lưng của hắn xuất hiện hình ảnh khổng lồ của băng đế. Nhìn thấy một màn này, thân thể to lớn của hỏa diễm sư vương giật nảy lên, rồi nó sợ hãi quay đuôi bỏ chạy, giống như chứng kiến thứ gì đó vô cùng kinh khủng. Trong suốt quá trình chiến đấu, Hoắc Vũ Hạo vẫn chỉ đứng yên một chỗ. Điều này khiến tất cả mọi người đều há hốc mồm. Đây không phải là hồn kỹ mô phỏng nữa, mà đã là hồn kỹ có khả năng uy hiếp tâm thần đối phương. Hỏa diễm sư vương bị vũ hồn có cực hạn băng dọa lui, đây chính là sức mạnh áp chế tuyệt đối của thuộc tính. Ngôn Tiểu Chiết chậm rãi đứng dậy tuyên bố, hết việc rồi, ta đi trước đây. Hoắc Vũ Hạo được điểm tối đa, thằng nhóc này ta chấm rồi đấy. Thực chất việc quan trọng nhất của ông lúc này là quay về để tìm ra cách đưa Hoắc Vũ Hạo tiến vào hệ vũ hồn. Phần thi của các học viên khác diễn ra rất nhanh nhưng không có gì đặc sắc. Đội đối Hoa Bân thua cuộc, dĩ nhiên như ước hẹn, hắn chỉ đành quỳ gối nhận lỗi với đám người Hoắc Vũ Hạo. Sau khi làm ra hành động mất mặt kia, đối Hoa Bân tức giận quay người rời đi. Chu Lộ thấy dáng vẻ này của hắn có chút lo lắng liền đuổi theo. Thế nhưng hắn liếc mắt về phía nàng lạnh lùng nói, xin ban giám hiệu cho ta nghỉ vài hôm, ta cần phải về gia tộc có chút chuyện cần xử lý. Không lâu sau, hội nghị Hải Thần Các đã được diễn ra. Hội nghị ở Hải Thần Các thường mở ra theo hai dạng. Thứ nhất là có chuyện và mời đến như thế này, gọi là hội nghị lâm thời. Thứ hai là hội nghị mỗi năm một lần, gọi là hội nghị định kỳ. Hội nghị định kỳ không cần phải bàn, còn hội nghị lâm thời thì mỗi lần mở ra đều do học viện Sử Lai Khắc phát sinh chuyện trọng đại. Trước đây, có mấy lần hội nghị lâm thời thậm chí còn quyết định hướng phát triển của cả đại lục. Dĩ nhiên, cuộc họp này bàn về chuyện của Hoắc Vũ Hạo. Bởi vì Tiền Đa Đa và Ngôn Tiểu Chiết không ai chịu nhường ai nên mới phải mở ra cuộc họp này để phân xử. Về phía hệ hồn đạo, Tiền Đa Đa giữ nguyên quan điểm, vì bồi dưỡng Hoắc Vũ Hạo, ta, Tiên viện trưởng và Phạm Vũ đã quyết định đặt kế hoạch bồi dưỡng cực hạn đan binh vào nó, còn Hoa Thái Đầu thì chuyển thành bồi dưỡng trở thành hồn đạo sư phụ trợ cực hạn đan binh. Hệ hồn đạo chấp nhận đánh cược vào đứa bé này, được ăn cả ngã về không. Nếu trên người có còn không thể hoàn thành được kế hoạch vĩ đại kia thì ta chấp nhận từ chức viện trưởng hệ hồn đạo này. Nghe xong, Huyền lão lên tiếng, không được, bất kể vũ hồn cực hạn của hắn từ đâu mà ra, tốt nhất nó nên ở hệ chúng ta thì hơn. Chúng ta đã từng bồi dưỡng hồn sư có vũ hồn cực hạn rồi, hơn nữa bên ta cũng đang thiếu người đây. Lâm lão lắc đầu nói, không được, Tiền Đa Đa có lý của nó, hồn đạo hệ đến giờ vẫn vô cùng thiếu hụt nhân tài, đứa nhỏ kia đã là đệ tử hạch tâm của hệ hồn đạo rồi, thay đổi như thế không đúng quy định. Huyền lão bĩu môi đáp, có cái gì không đúng quy định chứ? Ta hỏi ngươi, hệ hồn đạo đến lớp mấy mới được nhận đệ tử? Phải là hơn năm 3, nhưng Hoắc Vũ Hạo năm mấy đây? Cái này là hệ hồn đạo làm sai trước. Ngôn Tiểu Chiết nghe thấy thế, trong lòng vô cùng mừng rỡ, thầm khen, đúng là gừng càng già càng cay. Nghe hai bên đấu đá qua lại một hồi, Mục lão ngồi ở ghế chủ tọa vẫn luôn im lặng, lúc này đập bàn lên tiếng, các ngươi, người trong cuộc nên u mê.
Nếu đứa bé này trong một năm học cả hai hệ mà thành tích vẫn cao đến thế thì tại sao các ngươi còn tranh giành làm gì? Cứ cho nó theo cả hai hệ thế là xong. Đến đây thì cũng hết tập 23 tuyệt thế đường môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.